Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 4 năm trước, có một bé gái đã mất tích bí ẩn sau giờ tan học. Dù bố mẹ đã đứng chờ ngay bên ngoài cổng nhưng vẫn không thấy em. Lúc đó tôi vừa mới đang bán đồ ăn vặt trước cổng trường mẫu giáo. 4 năm sau, tôi tình cờ xem lại hồ sơ vụ án ngày đó. Và những sự việc tôi từng chứng kiến khi bán hàng dần dần hiện rõ trong trí nhớ. Lúc ấy tôi chợt nhận ra một sự thật vô cùng kinh hoàng. Tên của cô bé đó là Đinh Vũ Đồng. Tôi nhớ cô bé thường được mẹ dắt sau giờ tan học mua một chiếc bánh đậu đỏ từ tôi. Sau đó hai mẹ con sẽ lên một chiếc ô tô nhỏ và rời đi. Ngày 12 tháng 7 năm 2020, vào ngày cô bé mất tích, trời mưa rất lớn, xe cộ nhiều hơn. Thời tiết thế này, trường mẫu giáo thường chia thành 2 đợt để đưa trẻ ra cổng, cách nhau khoảng 20 phút. Lớp lớn mà Đinh Vũ Đồng học được xếp vào đợt thứ 2. Nhưng khi các học sinh đều đã ra về, vẫn không thấy Đinh Vũ Đồng xuất hiện. Giáo viên đã tìm khắp khuôn viên trường nhưng không thấy em đâu. Điều kỳ lạ là suốt thời gian tan học đó, mẹ của Đinh Vũ Đồng vẫn luôn chờ ngoài cổng nhưng cũng không thấy con gái. Sau đó, nhà trường cho rằng Đinh Vũ Đồng đã theo nhóm học sinh đầu tiên chạy ra ngoài rồi. Nhưng sau đó, nhà trường và ông Can đã kiểm tra lại hồ sơ quét khuôn mặt, cũng không phát hiện bất kỳ dấu vết nào của Đinh Vũ Đồng. Vậy là vào buổi tối mưa rông hôm ấy, Đinh Vũ Đồng đã biến mất như vậy. Sau đó, 4 năm trôi qua, Đinh Vũ Đồng vẫn chưa được tìm thấy. Ngôi trường mẫu giáo lúc ấy đã thành một đống hoang tàn. Trong 4 năm đó, tôi đã đậu vào trường Phú Tĩnh. Một lần tôi được điều đến cơ quan để sắp xếp tài liệu. Tình cờ tìm thấy hồ sơ vụ án mất tích của Đinh Vũ Đồng. Tôi lật xem lại từng chi tiết, kết hợp với những gì tôi từng chứng kiến. Dần dần tôi mới nhận ra một sự thật kinh khủng, đáng sợ. Ngày 21 tháng 7 năm 2020, đó là ngày cuối cùng tôi bán hàng trước cổng trường mẫu giáo. Từ sau khi Đinh Vũ Đồng mất tích, bố mẹ em thường xuyên đến trường làm ấm lên. Nhưng hôm ấy bố mẹ em không xuất hiện. Nghe nói họ đã nhận được một khoản bồi thường lớn từ nhà trường. Lúc chạng vạng, tôi thu dọn đồ đạc, trong lòng không khỏi thấy hụt hẫng. Thì bỗng có một cậu bé gọi tôi. Lúc ấy trời sập tối, tôi chuẩn bị rời đi. Trong lòng bỗng dâng lên cảm giác mất mát. Đột nhiên, có một cậu bé gọi tôi. Chú ơi, chú vẫn còn ở đây à? Chú đã dọn hàng rồi. Hôm nay không còn bánh đâu. Cháu không đến để ăn đâu. Cháu đến để trả tiền cho chú. Trả tiền gì cơ? Đinh Vũ Đồng nói với cháu. Tuần trước là có mua đồ của chú, nhưng chưa trả tiền, nhờ cháu đưa giúp sau giờ học. Nhưng hôm đó mưa to quá, nên cháu đi mất. May mà hôm nay chú vẫn ở đây. Cháu nói là Đinh Vũ Đồng sao? Đúng rồi, hôm thứ 3 tuần trước, hôm Đinh Vũ Đồng mất tích đó. Nhưng hôm đó bé ấy đâu có đến mua bánh đậu đỏ của chú. Và cũng không có chuyện chưa trả tiền mà. Hơn nữa, trước giờ tan học, trẻ con không được phép ra ngoài. Làm sao mà bé ấy ra ngoài mua bánh trước được? Cậu bé nhìn tôi có vẻ không ổn và hỏi nhỏ, chú ơi, có phải Đinh Vũ Đồng đã xảy ra chuyện rồi phải không? Tôi khẽ gật đầu. Cậu bé thở dài và nói, ôi chà, chú ơi, Đinh Vũ Đồng rất thích ăn bánh đậu đỏ của chú. Nhưng tại sao vậy? Thực ra bé ấy chưa bao giờ bỏ lỡ bữa nào cả. Khi về lại đây, tôi nhớ một chi tiết trong hồ sơ vụ án. Bản báo cáo nêu rõ rằng cả camera an ninh và hệ thống nhận diện khuôn mặt đều có thể bỏ sót do trùng hình hoặc góc khuất, do đó có thể bị bỏ sót. Vì vậy tôi nghĩ rằng việc Đinh Vũ Đồng rời trường sau giờ học dựa chủ yếu vào lời khai của mẹ bé, rằng từ khi nhóm đầu tiên ra cho đến khi đứa trẻ cuối cùng rời trường, cô ấy không thấy Đinh Vũ Đồng. Lời khai này đã khiến nhà trường phải chịu hoàn toàn trách nhiệm. Ông Can đã điều tra nhiều lần và quyết định tin vào lời khai của mẹ bé. Lời khai là một chuyện, bằng chứng là chuyện khác. Nhưng nếu mẹ bé đã nói dối thì sao? Những ký ức ùa về. Tôi không nhớ lúc đó mình đã hét lên hỏi cậu bé, cháu nói vậy là sao? Là bé ấy chưa bao giờ đến trễ cả. Ngày nào bé ấy cũng nói, bánh đậu đỏ của chú thật ngọt ngào. Bé ấy nói mỗi ngày đều mong chờ nhất là lúc ấy. Nhưng chú ơi, cậu bé cắt lời tôi. Chú có thật sự thấy bạn ấy ăn không? Chỉ một câu nói ấy thôi đã biến thành chuỗi ám ảnh trong những giấc mơ của tôi. Câu nói đó trở thành một giấc mơ rõ ràng mà tôi không bao giờ có thể thoát ra. Trong giấc mơ, tôi luôn lặp đi lặp lại hình ảnh Đinh Vũ Đồng. Mỗi ngày đều đến quầy tôi mua bánh đậu đỏ. Vào lúc trung tan học ở nhà trẻ vang lên, bé xuất hiện đúng giờ, nhảy cẫng tới quầy của tôi, trở thành khách hàng trung thành, đầu tiên mua bánh đậu đỏ mỗi ngày. Chú ơi, cho cháu một bánh đậu đỏ, rồi đưa cho tôi 2 đồng xu. Cảm ơn chú. Sau khi nhận được bánh đậu đỏ, bé nâng niu như một báu vật trong tay, rồi cẩn thận bước về phía mẹ. Cuối cùng lên chiếc ô tô nhỏ đó. Thực sự, bé ấy chưa bao giờ ăn bánh đậu đỏ trước mặt tôi, dù chỉ cắn một miếng nhỏ. 2 câu hỏi này đã khiến tôi suy nghĩ rất lâu. Đầu tiên là, tại sao Đinh Vũ Đồng hôm đó lại nhờ cậu bé kia trả tôi 2 đồng? Thứ hai là, Đinh Vũ Đồng ngày nào cũng mua bánh đậu đỏ, nhưng tại sao bé không ăn? Tôi luôn cảm thấy vụ việc năm đó chắc chắn ẩn chứa một sự thật đáng sợ. Với sự kiên trì của tôi, cuối cùng lãnh đạo cũng đồng ý để anh Lưu, người từng phụ trách vụ án, hợp tác với tôi tái điều tra vụ này. Không ngờ, ngay khi gặp anh Lưu, anh đã tiết lộ cho tôi một sự thật kinh hoàng. Vụ này, 2 vợ chồng kia giấu kỹ thật. Mãi sau khi tôi đến nhà họ, tôi mới phát hiện ra điều đó.
Khi bước vào nhà, tôi choáng khi thấy ban công của họ. Ban công treo đầy quần áo trẻ con. Con mất tích đã lâu rồi mà. Sao ban công vẫn còn treo đầy quần áo trẻ con vừa giặt? Ban đầu bố mẹ bé không chịu nói, cố tình lảng tránh vấn đề. Nhưng làm sao tôi có thể không hỏi rõ được? Cuối cùng, sau khi tôi ép hỏi, họ mới nói với tôi, những bộ quần áo đó không phải của Đinh Vũ Đồng, mà là của em gái Đinh Vũ Đồng. Nghe sự thật này tôi bừng tỉnh. Hóa ra Đinh Vũ Đồng có một em gái. Vậy thì mọi chuyện có thể giải thích được rồi. Tôi bắt đầu hồi tưởng. Vào buổi chiều hôm Đinh Vũ Đồng mất tích, có ai đã đến mua bánh đậu đỏ của tôi trước giờ tan học không? Và là trẻ nhỏ hơn Đinh Vũ Đồng. Trong lúc nghĩ ngợi, tôi đột nhiên nhớ ra có một người phù hợp. Đó là một cô bé tôi chưa từng gặp bao giờ. Dường như cô bé không thuộc về trường mẫu giáo này. Tôi cũng không nhớ rõ ngoại hình và trang phục của cô bé. Nhưng tôi nhớ một điều, bé đã trả tiền. Và bé dường như đủ tuổi đi mẫu giáo. Tại sao bé có thể ra ngoài trước giờ tan học? Chẳng lẽ tôi đã phán đoán sai? Không, chắc chắn có điều gì đó mà tôi chưa nghĩ tới. Tôi đột nhiên nhớ tới một buổi chiều 4 năm trước, cô bé Đinh Vũ Đồng. Lần duy nhất bé không mua bánh đậu đỏ, mà ngồi lại trò chuyện với tôi. Chắc là vào ngày 17 tháng 5 năm 2020. Lúc đó tôi rất bận rộn, nên không để ý nhiều đến bé. Khi xong việc, tôi thấy bé ngồi yên lặng bên cạnh và đưa bé một chiếc bánh đậu đỏ. Bé cười ngọt ngào và lắc đầu. Chú ơi, hôm nay cháu không ăn, cháu không mang tiền, chú ăn đi. Bánh này không mất tiền đâu. Nhưng mẹ cháu nói không được nhận. Đây không phải là đồ của người lạ, bé đã giúp chú mà. Đây là lương của bé đấy. Thật không? Cảm ơn chú. Bé vui vẻ nhận lấy, nhìn chằm chằm vào chiếc bánh trong tay. Cuối cùng bé cũng cắn một miếng. Đúng vậy, đó là lần duy nhất bé ăn bánh đậu đỏ trước mặt tôi. Bé trân trọng từng miếng một. Nếu không biết rõ về bé, tôi còn tưởng đó là lần đầu tiên bé được ăn. Tôi không hề nhận ra, đúng là lần đầu tiên thật. Sau đó Đinh Vũ Đồng nói với tôi, hôm nay cháu cãi nhau với em gái. Mẹ cháu nói là lỗi của bé, nên hôm nay bố mẹ không đến đón cháu. Nghe vậy tôi rất ngạc nhiên, nên quyết định đưa bé về nhà. Chú ơi, khi lớn lên, cháu sẽ mua hết bánh của chú, để chú không phải vất vả nữa. Bé nói với niềm vui thích. Tôi tiễn bé nhảy nhót về nhà. Vừa đi vừa nói chuyện. Khi đến dưới nhà bé, tôi dừng lại. Bé quay lại nhìn tôi, lưu luyến. Cảm ơn chú. Có ai đó bảo vệ thật tốt quá. Ước gì chú luôn bên cạnh Vũ Đồng. Yên tâm đi, chú luôn ở cửa đợi mà. Hãy quay lại bất cứ khi nào. Nhanh vào nhà đi. Tôi dõi theo bé lên lầu. Bé gõ cửa căn hộ tầng 3, bên trái. Qua khung cửa sổ của căn hộ đó, tôi nhìn thấy bên trong đèn đuốc sáng trưng, không khí gia đình đầm ấm. Nhưng khi Vũ Đồng mở cửa bước vào, ánh sáng trong mắt cô bé lập tức vụt tắt. Khi trở lại đây, tôi chợt nhận ra một sự thật kinh hoàng. Tôi bắt đầu nghi ngờ nghiêm trọng rằng có khả năng Vũ Đồng không phải là con ruột của họ. Vì thái độ của cặp vợ chồng này với cô bé và em gái khác nhau một cách rõ ràng. Khi tôi nói điều này, đồng nghiệp Lưu của tôi mở to mắt kinh ngạc. Sau đó lập tức đăng nhập vào hệ thống hộ khẩu. Sau khi kiểm tra xong, chúng tôi phát hiện ra rằng ngày sinh của hai cô bé chỉ cách nhau chưa đến 6 tháng. Rõ ràng là trong vòng 6 tháng, không thể nào sinh ra hai đứa con gái được. Ngay lập tức, còi ông Can và Lưu bắt đầu đến nhà của Vũ Đồng. Khoảnh khắc này, tôi đã chờ đợi từ lâu. Nhưng tôi không biết liệu kết quả tới đây sẽ ra sao. Liệu có kịp thời cứu được mọi thứ không? Vũ Đồng, con đang ở đâu? Con có còn sống không? Lần này khi gõ cửa nhà Tần Lệ Quyên, ánh mắt bà ấy nhìn chúng tôi không phải là ngạc nhiên, mà là đầy sợ hãi. Lưu giữ khuôn mặt nghiêm nghị, đưa ra một tờ giấy A4 có đóng dấu. Phiền bà theo chúng tôi về đồn. Bà bị tình nghi làm giả giấy khai sinh và lên kế hoạch cho sự mất tích của Vũ Đồng. Gì cơ? Các anh ông Can, các anh nhầm rồi chăng? Ngay cả khi bị đưa về đồn, bà ấy vẫn không ngừng lặp lại câu nói này, dù phải thừa nhận sự thật rằng bà nói bà luôn coi Vũ Đồng như con ruột. Chúng tôi hoàn toàn vu oan cho bà ấy. Cuộc thẩm vấn rơi vào bế tắc. Thực sự chúng tôi không có bằng chứng sắt đá về việc bà ấy dàn dựng vụ mất tích. Nhưng đồng thời, chúng tôi đang tiến hành hai nhiệm vụ. Thứ nhất là tạm giám hộ bé Đinh Tân Tần và tiến hành lục soát kỹ lưỡng nhà họ. Thứ hai là tập hợp các đồng nghiệp liên quan để rà soát lại tất cả manh mối trong vụ án. Trong lúc hồi hộp chờ đợi, tôi xin phép được trò chuyện riêng với Tần Lệ Quyên. Đội trưởng đã đồng ý với yêu cầu của tôi. Khi thấy tôi bước vào, Tần Lệ Quyên lập tức nói lớn, ông Can ơi, các anh điều tra rõ chưa? Không thể bôi nhọ người khác được đâu. Mẹ của Vũ Đồng, bà còn nhớ tôi không? Không phải anh là ông Can mới sao? Đúng vậy, nhưng vài năm trước chúng ta đã gặp nhau rồi. Hơn nữa chúng ta gặp nhau khá thường xuyên. Tôi không nhớ rõ. Chị còn nhớ không? Lúc đó, mỗi ngày sau giờ học, Vũ Đồng đều đến quầy bên cổng trường mua bánh đậu đỏ. Chị không trả lời ngay, nhưng từ ánh mắt chị ấy, tôi biết chị ấy đã nhớ ra người trước mặt mình là ai. Tôi càng tin rằng chị ấy cũng nhận ra rằng người này sẽ phơi bày tội ác của 4 năm trước và vén lên sự thật đã bị che giấu bấy lâu. À, hóa ra là anh. Chúc mừng nhé, giờ anh đã là ông Can rồi. Tôi muốn nói rằng Vũ Đồng là một đứa trẻ ngoan,
Ý anh là sao? 4 năm trước, mỗi lần khi Vũ Đồng vui vẻ cầm bánh đậu đỏ chạy về phía chị, chắc hẳn chị luôn hỏi con câu này với giọng y hệt. Và câu sau đó của chị chắc chắn sẽ là: nếu con là đứa trẻ ngoan thì phải nhường đồ ăn ngon cho em gái chứ. Anh có buồn cười không đấy? Cái bánh đó là của con tôi muốn cho ai ăn thì chỉ là một cái bánh đậu đỏ thôi sao? 2 đồng mua bánh đậu đỏ là tiền lẻ Vũ Đồng tiết kiệm từng ngày, là niềm mong chờ nhỏ bé của con mỗi ngày. Vậy mà con vẫn chọn nhường phần quý giá đó cho em chỉ để có được sự công nhận của chị. Con gái ruột của chị học trường tốt nhất, có bao nhiêu tiền tiêu vặt, còn Vũ Đồng đến một cái bánh cũng không có. Thì sao chứ? Ông Can có quyền xen vào chuyện đó sao? Chị không chỉ lấy đi mọi thứ của con, chị còn lợi dụng rồi vứt bỏ con. Cái ngày con mất tích là một kế hoạch của các người. Ngày Vũ Đồng mất tích 4 năm trước, cháu không đến mua bánh đậu đỏ của tôi, nhưng em gái cháu đã đến. Tôi không hiểu anh đang nói gì. Trường là mất con bé đấy. Khi tôi định tiếp tục truy hỏi thì đồng nghiệp Lưu xông vào. Anh ấy cầm trên tay một bức tranh, giơ ra trước mặt Tần Lệ Quyên. Bức tranh đã ố vàng, những nét gấp trên đó như những rãnh sâu. Bức tranh bị rách thành từng mảnh. Cả tôi và Tần Lệ Quyên đều mở to mắt nhìn. Chúng tôi đều quen thuộc với hình ảnh trên bức tranh. Một thế giới băng tuyết thần tiên như trong truyện cổ tích. Tuyết trắng, cây xanh, đèn đỏ, ngôi nhà nhỏ. Bức tranh này có nghĩa là gì? Điền Tử Tĩnh nói. Vũ Đồng vẽ thế giới trong bức tranh này là ý gì? Nhìn thấy bức tranh đó, những ký ức bị chôn vùi lại ùa về trong tôi. Ngày 24 tháng 6 năm 2022, 2 tháng trước khi tôi quyết định thi vào đội cảnh vệ, tôi gặp lại cậu bé đó. Bạn cùng lớp cũ của Vũ Đồng. Cậu bé nói rằng hôm nay cậu ấy tốt nghiệp. Có lẽ đây là lần cuối đến mua bánh của tôi. Chúc mừng cháu nhé, hôm nay chú tặng cháu cái bánh đậu đỏ này. Lúc đó tôi lại nhớ đến Vũ Đồng và lấy ra chiếc móc chìa khóa đó. Đó là một chiếc móc có hình thế giới cổ tích, là món quà Vũ Đồng tặng tôi sau hôm tôi đưa em ấy về nhà. Đây là của Vũ Đồng đúng không? Đúng rồi, cháu cũng nhớ à? Chắc chắn rồi. Khi còn ngồi cùng bàn với Vũ Đồng, ngày nào bạn ấy cũng lấy ra ngắm, nói rằng sau này nhất định sẽ đến thế giới trong đó. Cái này là tự mua à? Không, đây là mẹ bạn ấy tặng. Mẹ nói rằng thế giới trong đó rất đẹp, một ngày nào đó sẽ đưa bạn ấy đến đó. Đột nhiên tôi hiểu ra, chiếc móc khóa này và cái thế giới trong đó là một sự dẫn dụ giả dối và tàn nhẫn. Giống như trên báo chí từng đưa tin, có những bậc phụ huynh khi bỏ rơi con, họ đưa con đến công viên giải trí trong thế giới cổ tích. Giữa tiếng cười rộn ràng, chỉ cần quay lưng lại là đứa trẻ đã ở một mình. Ngày 6 tháng 8 năm 2024 lúc 18 giờ 40, chị đã luôn dẫn dụ và tẩy não cháu ấy, nói rằng sẽ đưa em ấy đến một nơi, chuẩn bị cho kế hoạch của chị. Vũ Đồng không hề mất tích, cháu ấy bị các người có mưu đồ đưa đi, kiếm một khoản tiền lớn, rồi sống nhởn nhơ ở đây. Các người thực sự độc ác, lợi dụng dư luận khiến chúng tôi không có cơ hội khám phá sự thật. Tần Lệ Quyên bị những lời chất vấn của tôi làm choáng váng, một lúc sau mới lấy lại bình tĩnh. Tuy nhiên khi lấy lại được bình tĩnh, chị ấy vẫn giữ thái độ thách thức và mỉa mai. Chỉ với một bức tranh mà anh đang đổ lỗi cho tôi sao? Chị nghĩ chúng tôi chỉ có bức tranh này thôi sao? 4 năm qua, chắc chắn mọi chứng cứ đã bị các người phi tang, không còn dấu vết. Nhưng các người đã quên một điều, tôi lấy ra vài tờ giấy. Đó là biên lai giao dịch xe cũ. Không lâu sau khi Vũ Đồng biến mất, các người đã bán chiếc xe nhỏ trước đó và mua một chiếc xe tốt hơn. Tôi ngay lập tức đến gặp người mua xe khi đó. Tôi hỏi người mua khi nhận xe có thấy điều gì bất thường không. Người mua nói không có gì bất thường, chỉ là lúc đó xe đặc biệt sạch sẽ, ngay cả những góc khuất cũng được dọn dẹp kỹ lưỡng. Phát hiện hệ thống xe đã được đặt lại, hệ thống trong xe đã được đặt lại. Vì vậy anh ấy khôi phục lại dữ liệu từ lịch sử. Anh phát hiện một đêm nọ, chiếc xe được lái đến một nơi hẻo lánh và ở đó rất lâu. Tôi lập tức xem lại bản ghi lúc đó. Ngày đó đúng là ngày mà Vũ Đồng mất tích. Ngày 6 tháng 8 năm 2024, lúc 19 giờ 40 phút tối, trước khi sự thật tàn khốc đến gần, các đồng nghiệp đã làm rõ một số sự việc. Một tuần sau khi Vũ Đồng sinh ra, mẹ ruột của cô bé đã lặng lẽ rời đi vì bà đã phát hiện cha của Vũ Đồng đã ngoại tình với Tần Lệ Quyên và Tần Lệ Quyên cũng đã mang thai. Không còn gì để mất, cha của Vũ Đồng đã sửa giấy khai sinh và luôn ghét bỏ. Khi Vũ Đồng lên 5 tuổi, họ quyết định bỏ rơi cô bé. Nhưng điều gì đã xảy ra? 1 giờ sau, đồng nghiệp Lưu gọi điện, anh ấy khóc trong điện thoại. Đã tìm thấy rồi. Cô bé nhảy nhót trong ký ức này mãi mãi dừng lại. Ở mùa thu 4 năm trước, mùa thu đột ngột. Lúc tôi nhận ra, tôi đã chạy đến phòng thẩm vấn. Ấn Tần Lệ Quyên xuống đất, cô bé mới chỉ 4 tuổi thôi. Ấn Tần Lệ Quyên xuống đất. Cô bé mới chỉ 4 tuổi. Tại sao phải rớt con bé? Tại sao phải rớt con bé? Gọi thông báo cha của Vũ Đồng đã bị bắt. Đồng nghiệp cách đó từ trăm km gọi đến, cha của Vũ Đồng đã bị bắt. Theo lời khai của ông ấy, 15 giờ 12 phút chiều. Ngày 12 tháng 7 năm 2020, lúc 15 giờ 12 phút chiều. Thế giới đó thực sự đang gọi con sao? Đúng vậy, hôm nay con phải đến đó.
Hôm nay mẹ sẽ không đón con hãy nói với cô giáo là con tự về nhà. Nhưng con không muốn rời xa gia đình này. Con không muốn xa em gái. Con có nhà đâu, ai là em gái của con chỉ là thứ vô dụng. Biến khỏi ngôi nhà này đi, và biến mất khỏi thế giới này. Vũ Đồng 5 tuổi không hiểu những lời ác độc đó, vừa khóc vừa cầu cứu từ em gái. Nhưng từ phía em gái, cô bé nghe thấy sự thật còn đau lòng hơn. Bố mẹ cho em gái rất nhiều tiền tiêu vặt. Hôm nay là sinh nhật em, bố mẹ đã chuẩn bị bánh lớn cho em, chiếc bánh đậu đỏ yêu thích. Với em gái, nó chẳng đáng gì. Em nhìn cô bé và nói từng chữ, chưa bao giờ xem chị là chị cả. Mẹ nói chị là đồ thừa. Mưa bắt đầu rơi tí tách. Trước cổng trường người dần đông. Không ai để ý đến Vũ Đồng đang khóc. Khi cổng mở ra, một số em quét mặt để ra về. Vũ Đồng lén theo sau và chạy ra ngoài. Cô bé mở cửa xe, nhìn thấy trên ghế sau có chiếc bánh lớn. Chưa bao giờ thấy, chưa từng nếm thử. Toàn bộ thế giới mà cô biết. Trong phút chốc hoàn toàn sụp đổ. Cô bé vừa khóc vừa nắm lấy tay em. Bé chưa từng dám làm vậy. Tại sao lại lừa con? Tại sao các người lại lừa con? Đồ con hoang mà cũng dám ra tay. Tần Lệ Quyên kéo cô bé vào xe, ấn cô bé xuống ghế. Vũ Đồng vốn đang khóc nghẹn, đã chót dưới tay Tần Lệ Quyên. Khoảnh khắc cuối cùng, cô bé mở mắt, nhìn chằm chằm chiếc bánh không dành cho mình. Khi thấy Vũ Đồng ngừng thở, Tần Lệ Quyên hoảng hốt, nhìn quanh. Không ai thấy chuyện này. Cũng không ai thấy Vũ Đồng chạy ra ngoài. Một ý nghĩ táo bạo xuất hiện trong đầu ác quỷ. Ngày 22 tháng 9 năm 2024, tối nay là tiệc chia tay của tôi. Mọi người đều tỏ lòng luyến tiếc, bao gồm cả đội trưởng. Ông ấy nói rằng biết tôi làm ông cán phụ là vì vụ án này và giờ từ chức. Ông hỏi tôi dự định làm gì. Chưa biết, có lẽ tôi sẽ quay lại nghề cũ. Một năm sau, trường mẫu giáo từng đóng cửa đã mở lại. Chào đón ngày tái sinh. Chiều tối đầu thu, xe bánh đậu quen thuộc lại đứng canh ngoài cổng. Chú ơi, cho con một cái bánh đậu. Cô bé trước mặt mặc chiếc váy giản dị, đưa tay nhỏ nhắn với 2 đồng xu. Tôi đưa cô bé chiếc bánh đậu. Con là khách hàng đầu tiên của chú. Hôm nay chú mời con nhé.